chưa? Tối hôm qua đi nhậu về rồi đi ngủ rồi sáng tắm chưa? Hỏi đi. Nói chuyện đã không? Nói chuyện quá trời nói chuyện vậy á. Cô bác nói bắt tắm rồi. Tắm rồi thôi. Tắm rồi thôi. Ăn sáng luôn rồi. Cô bác nói là cô bác ăn sáng luôn rồi. Giờ đi làm rồi. Giờ cô bác đi làm. Nhưng mà con chưa đi làm. Có mỏ kìa. Có mỏ kìa. Để mình chân miệng ta không. Thấy không? Cô bác nói là cô bác đi làm rồi. Nhưng mà con còn đi tắm xong con chơi. Tắm xong con chơi, con không đi làm. Con nào con 1 tuổi thì con mới đi làm. Quá trời đi. Bà lanh quá bà ơi. Phải không? Bà lanh quá đi. Chưa tắm mà bú rồi no bụng rồi nói chuyện vậy ha. Nói quá trời nói luôn. Phải không? Ăn bún riêu không? Đó, Vinh chưa tắm kìa. Vinh chưa tắm. Vinh còn một bọc nước đáy ở dưới kìa. Alo. Cô bác về đi. Bác nói còn ở giờ rồi. Tại con ngủ chứ bộ. Tại con ngủ chứ bộ. Gì sao? Muốn nói cái gì? Tại ngủ chứ bộ.